các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái móc khóa nón vành như thế này để chúng ta có thể trang trí ha. Các bạn có thể là làm kẹp tóc nè, kẹp tóc thì các bạn có thể là dán trực tiếp cái phần kẹp tóc nữa vô đây để chúng ta có thể là chụp ảnh đồ hết sức là dễ thương luôn ha. Hoặc là các bạn có thể là làm hai cái cọng dây cột á các bạn, để các bạn cột cho cuốn yêu của mình hoặc là hoàng thượng ha. Những cái này nhỏ nhỏ xinh xinh á, trang trí lên đầu của các bé cún, các bé mèo á, thì rất là dễ thương luôn nè các bạn. Rồi không thôi thì các bạn sẽ tận dụng làm cái móc khóa như mình nè. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nón vành siêu mini này ha. Nếu mà các bạn thích cái mẫu nón này các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng thực hiện cái chiếc nón vành mini siêu cute này nha. Mẫu này các bạn sẽ sử dụng len sợi tự do nha. Ở đây là mình sẽ phối hai màu. Cái thứ hai mình phối sẽ là màu vàng đậm như lại màu xám nha các bạn. Và kim móc mình sử dụng là kim 2.0mm nè, tương đương với cái sợi len luôn ha. Các bạn chuẩn bị cho mình thêm kéo cắt len với lại kim khâu len. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái len màu chính ra để chúng ta tạo một cái vòng tròn. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích và các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn này, móc 5 mũi móc đơn. 2 3 4 5. Sau đó các bạn sẽ kéo cho nó chặt lại ha, và mình sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Các bạn sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, kết thúc hàng móc thứ nhất, lên hàng móc thứ hai với một mũi móc xích. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. 4 chân móc còn lại mỗi chân móc cũng 2 mũi móc đơn cùng một chân. Các bạn sẽ có được là 10 chân móc ha. 5 cộng 5 là 10 á. Hoặc là các bạn có thể là 5 nhân 2 là 10 ha. Và chúng ta cứ cộng 5 mỗi hàng lên là được. Và bây giờ mình đã móc xong hàng móc thứ hai này các bạn. Cái này là chân móc mũi dời của mình ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên và kết hàng. Kết thúc hàng móc thứ hai, các bạn móc lên hàng móc thứ ba với một mũi móc xích, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Chân móc thứ hai các bạn móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại như thế đến cuối hàng luôn nè các bạn. Một đơn rồi tới 2 đơn ha. 1 2. Và các bạn móc tương tự như thế đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ có được là 15 mũi móc đơn và trượt mũi ha. 5 x 3 15 đó các bạn. Bây giờ móc lên hàng móc thứ tư với một mũi móc xích nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân móc thứ hai các bạn móc một đơn. Chân móc thứ ba các bạn sẽ móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Lặp lại cái cụm này đến cuối hàng luôn ha. 1 1 2 1 1 2. Móc như vậy đến cuối hàng luôn. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ có được là 5 x 4 là 20 chân móc rồi đó. Và bây giờ các bạn có thể là cắt bỏ cái cọng len thừa này đi. Các bạn rút thật chặt lại rồi các bạn hãy cắt ha. Móc lên hàng móc thứ 5 với một mũi móc xích. Các bạn móc hàng móc thứ 5 á, các bạn sẽ móc vào nửa cái nhánh bên phía bên ngoài ha, để chúng ta tạo một cái đường gân nổi ở đây nè. Và các bạn sẽ móc một mũi móc đơn vào cái chân móc đầu tiên. Chân móc thứ hai cũng móc vào nhánh bên ngoài, móc một mũi móc đơn, và lần lượt mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn đến cuối hàng. Các bạn cũng sẽ có được là 20 mũi móc đơn nha. Kết thúc hàng móc thứ 5 các bạn sẽ trượt mũi. Bây giờ hàng móc thứ 6, thứ 7, thứ 8 các bạn sẽ móc vào chân móc ha. Mỗi chân móc các bạn sẽ móc mỗi mũi móc đơn cho mình. Các bạn lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một đơn. Chân thứ hai một đơn, và lần lượt các bạn móc đến cuối hàng thứ 6 và đến cuối hàng thứ 7, cuối hàng thứ 8 mình sẽ gặp lại các bạn nha. Cuối hàng móc thứ 8 các bạn sẽ trượt mũi và kết hàng. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 9.
Hàng móc thứ 9 chúng ta sẽ đổi sang thành mũi nửa kép nha các bạn. Các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích tương đương với 1 mũi nửa kép nè. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh bên ngoài nữa nha. Các bạn móc thêm cho mình 1 mũi nửa kép nữa vào trong cái chân móc đầu tiên. Rồi chân móc thứ hai các bạn sẽ móc 2 mũi nửa kép. Chân móc thứ ba tương tự luôn ha. Các bạn cũng móc vào cái nhánh bên ngoài 2 mũi nửa kép và làm lần lượt 20 chân móc, mỗi chân là 2 mũi nửa kép. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Như vậy là 20 x 2 chúng ta sẽ có được là 40 mũi nửa kép ha. Và các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc xích thứ hai á. Đây. Rồi các bạn kéo len qua để trượt mũi kết hàng ha. Bây giờ ở cái hàng cuối cùng, hàng móc thứ 10, các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích ha. Rồi các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này nè, 1 mũi móc kép cho mình. Rồi như vậy là chúng ta cũng đã có được 2 mũi móc kép luôn nè. Rồi chân móc thứ hai các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi móc kép cùng một chân. Và làm lần lượt luôn ha các bạn. 40 chân móc của chúng ta, mỗi chân móc chúng ta sẽ có được 2 mũi móc kép. Rồi các bạn móc lần lượt như thế đến cuối hàng luôn nha. Là như vậy là chúng ta đã xong cái phần nón á. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này luôn ha. Rồi các bạn sẽ cắt len, kéo len ra. Rồi các bạn sẽ lấy cho mình cái kim khâu len. Chúng ta sẽ giấu cái cọng len này. Rồi các bạn sẽ đâm kim vô trong đây. Rồi chúng ta sẽ tạo một cái nút thắt ở cái điểm này ha, để nó không có bị chạy len á. Rồi bây giờ các bạn sẽ giấu cái phần len thừa này, cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái màu thứ hai để chúng ta sẽ viền lại để cho nó nổi bật cái vành lên nha. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc bất kỳ để chúng ta sẽ viền lại nè, chừa ra một cái đoạn len, đâm kim vào cái chân móc kế bên, trượt mũi và làm lần lượt trượt mũi như vậy đến cuối hàng luôn nha các bạn. Cứ đâm kim qua rồi chúng ta sẽ trượt mũi thôi. Và các bạn sẽ trượt mũi đến cuối hàng, móc đến cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn sẽ cắt len cho mình, chừa ra một đoạn ha. Nè, chỗ này là cuối hàng của mình nè. Thế các bạn sẽ kéo cái này lên, lấy kim khâu len ra. Chúng ta sẽ giấu cái cọng len thừa này với cọng len ban đầu mà chúng ta đã làm chừa lại đó. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa nhánh bên ngoài của chân móc đầu tiên, đâm kim vào nửa cái nhánh bên ngoài của chân móc cuối cùng, đưa xuống màu vàng luôn nè các bạn. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong ha. Rồi cột hai cái cọng này lại nè. Và bây giờ các bạn sẽ giấu hai cái cọng này vào trong mũi móc luôn nha. Đưa nó xuống đây nè, nó dày á các bạn. Và cái mình giấu luôn, nó không có thấy ở bên trên á. Rồi các bạn giấu luôn cái cọng này rồi chúng ta sẽ cắt. Ở cái phần nón này nè, các bạn có thể là dán cái kẹp tóc vào ha, để mà chúng ta làm cái kẹp tóc nón này. Lâu lâu kẹp tóc nón chụp hình dễ thương mà đúng không các bạn. Bây giờ các bạn sẽ cắt cho mình ra một cái đoạn len của cái phần viền á, để mà chúng ta sẽ cột cái phần nơ ha. Đây, rồi các bạn sẽ cột cái phần nơ. Điều chỉnh cái vành lại cho nó đẹp hơn nha các bạn, cho nó thơ mộng một xíu. Đó. Rồi cái này chúng ta sẽ cắt nó bằng nhau đi. Về cái phần kẹp tóc á, các bạn dán trực tiếp vô đây cũng được nữa nè. Đây, các bạn sẽ dán trực tiếp vô nha. Rồi chúng ta kẹp trang trí mà, cho nên là nó cũng sẽ đơn giản. Còn nếu mà các bạn làm cái buộc tóc á, các bạn chỉ cần lấy cái buộc tóc á,
các bạn sẽ kết len vô ở hai đầu bên đây và đầu bên đây, rồi các bạn sẽ cột tóc. Nó rất là dễ thương ha. Ở đây thì mình sẽ trang trí cho bé cuốn dâu tây của mình nha các bạn. Em đó em dễ thương lắm, lông nó xù xù á, nên là mình sẽ làm hai cái cọng dây ra để mà mình cột vô cái đầu của bé để mà mình chụp hình cho em. Còn cái này thì mình làm một cái móc khóa nè, trời ơi xinh xỉu luôn á các bạn nè, nó dễ thương ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nón mini này ha, mẫu nón vành mini này của Mimi Handmade ha. Nếu mà các bạn yêu thích á, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới để video mình có lượt tương tác ha các bạn. Các bạn giúp giùm mình nha, và đừng quên ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu nón vành này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.